Cùng bạn đọc sách xin chào tất cả quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn thân mến, hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh trên biển, ngày 23 tháng 10 năm 1961, ngày 23 tháng 10 năm 2021, cả nước đã và đang tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa. Trong tâm thức của người Việt Nam, dù năm tháng đã trôi qua, nhưng những kỳ tích, huyền thoại của con đường Hồ Chí Minh trên biển và những đoàn tàu không số vẫn còn sống mãi. Những con tàu không số vận chuyển hàng hóa, vũ khí cho chiến trường miền Nam trên đường Hồ Chí Minh trên biển đã góp phần làm nên chiến thắng chung của dân tộc trong cuộc đấu tranh bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam thân yêu. Trong những năm qua, đã có rất nhiều bài báo, nhiều bộ phim, nhiều tiểu thuyết, bài thơ, bản nhạc đã ra đời viết về những huyền thoại, kỳ tích của đường Hồ Chí Minh trên biển, những con tàu không số và những người lính hải quân dũng cảm quên mình vì đất nước. Nhân kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh trên biển, cùng bạn đọc sách xin được trân trọng giới thiệu bài thơ Lặng lẽ những con tàu không số của tác giả Lê Anh Phong. Xin mời các bạn cùng lắng nghe. Tàu không số nên lính mình không số, không quân trang, quân hiệu, quân hàm, dấu sau màu trang phục thường dân, lời thề thép ra đi là quyết thắng. Tàu không số nên lính mình ẩn tích, không thư từ liên lạc người thân, bộn bề nhớ thương chia sẻ lo toan, thao thức chất chồng trang nhật ký. Tàu không số ra đi trong lặng lẽ, trở về trong im lìm, sóng gió máu xương những chuyến hải trình, lòng biển bao la ôm kỷ niệm. Hàng chục tấn hàng, trăm chuyến tàu vượt biển, những con tàu góp lửa với miền Nam, mà lặng yên như vô tích vô tâm, dệt huyền thoại đoàn tàu không số. Tàu không số băng qua thời đạn lửa, vạch con đường xuyên Việt giữa biển Đông. Tàu không số đã ghi vào lịch sử, biểu tượng khiêm nhường của kỳ tích chiến công. Con tàu không số năm xưa ra đi âm thầm dũng cảm, con tàu không số năm xưa ra khơi sẵn sàng quên mình. Đoàn tàu không số năm xưa, những con tàu huyền thoại sẽ dòng biển Đông tái đàn ra chiến trường. Con tàu không số năm xưa ra đi âm thầm dũng cảm, con tàu không số năm xưa ra khơi sẵn sàng quên mình.